Khi mà mình đăng một video ở trên các group á, thí dụ như group Facebook hoặc là đăng tin cái tường cá nhân của mình á, thì câu hỏi đầu tiên mà mình nhận được từ các anh chị á, đó là AI này có tốn phí hay không. Đôi khi mọi người cũng chưa có xem cái video đó, xem nó có chất lượng hay không, hoặc là biết được nhu cầu chúng ta cần sử dụng á, để làm gì. Chúng ta cần sử dụng để mà kinh doanh, chúng ta cần sử dụng để mà xây kênh kiếm tiền, hoặc là chúng ta cần sử dụng ở mục đích giảng dạy giáo dục, hay là chúng ta chỉ đơn thuần là sử dụng giải trí. Đơn giản á, là bởi vì mọi người thường sử dụng và mọi người thường quan tâm tới việc AI miễn phí nhiều hơn. AI miễn phí á, để mọi người có thể sử dụng thử, nếu mà không được kết quả thì thôi, kiểu như vậy. Thì khi mà chúng ta sử dụng AI miễn phí á, đôi khi nó cũng tạo cho chúng ta một cái việc là không có quyết tâm làm hết anh chị. AI miễn phí thì đôi khi chúng ta muốn làm thì chúng ta làm, chúng ta muốn nghỉ thì chúng ta nghỉ thôi. Trong video hôm nay á, mình sẽ không nói về AI miễn phí nữa, mà mình sẽ nói về 4 AI trả phí mà mình đang sử dụng anh chị. Đây là 4 công cụ AI trả phí mà mình sử dụng rất là thường xuyên, và lý do tại sao mình sử dụng công cụ này thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ cho anh chị, để mà anh chị có cách nhìn khi mà chúng ta sử dụng các công cụ AI miễn phí á, chúng ta chuyển sang công cụ AI trả phí, hoặc là nếu mà chúng ta chưa có cơ hội sử dụng các công cụ AI trả phí này á, thì chúng ta sẽ có cách nhìn để biết được vì sao chúng ta sử dụng công cụ AI trả phí ha. Các cái lý do mà mình sử dụng công cụ AI trả phí á, nó gồm có: thứ nhất là sử dụng được nhanh hơn. Hiện tại bây giờ nếu mà anh chị sử dụng công cụ AI miễn phí á, thì thời gian tạo ra rất là lâu ha. Chưa kể là chúng ta có thể không tạo được bởi vì lỗi nữa. Công cụ AI bây giờ họ chỉ tập trung vào các đối tượng người dùng là trả phí là chủ yếu. Còn người dùng miễn phí họ chỉ đưa ra những cái bản để mà demo, để cho anh chị có thể xem được, chúng ta chỉ thử nghiệm thôi ha. Cái lý do thứ hai mà mình sử dụng công cụ AI trả phí đó là đôi khi một số công cụ không cho phép chúng ta sử dụng miễn phí thì mình phải sử dụng trả phí thôi. Lý do thứ ba để mà mình sử dụng công cụ AI trả phí đó là vấn đề về bản quyền anh chị. Khi mà chúng ta sử dụng cho mục đích kinh doanh, chúng ta sử dụng để xây kênh, chúng ta sử dụng bất kỳ cái gì cũng vậy, nếu như liên quan đến mục đích thương mại, anh chị đừng nghĩ là chúng ta upload lên chơi cho vui, nhìn cho vui như vậy, không có mục đích thương mại gì, đó là anh chị nghĩ sai lầm ha. Bất kỳ khi nào chúng ta làm và chúng ta upload lên, ví dụ như YouTube đi, anh chị chỉ cần upload lên thì nó đã mục đích thương mại rồi nhé anh chị. Chúng ta làm ở trên YouTube để làm gì? Để có view, để có những cái lượt quảng cáo chẳng hạn, hoặc là chúng ta có thể sử dụng để mà xây kênh của chúng ta thì nó là mục đích thương mại rồi ha. Và chúng ta sử dụng công cụ AI trả phí thì nó sẽ hạn chế cho chúng ta cái vấn đề về bản quyền anh chị, nó có thể bảo hộ chúng ta về vấn đề bản quyền. Công cụ AI miễn phí khi mà anh chị sử dụng, anh chị sẽ thấy là nó gắn rất là nhiều watermark vào đó ha. Và khi mà đã có watermark rồi là sẽ không thể nào sử dụng được. Đó là lý do vì sao chúng ta cần sử dụng công cụ AI trả phí ha. Công cụ đầu tiên mà mình sử dụng AI trả phí đó là ChatGPT anh chị. Thì bản ChatGPT này mình sử dụng khá là lâu. Và tại sao chúng ta sử dụng công cụ AI trả phí này? Thứ nhất là trong ChatGPT này mình cần sử dụng kết hợp giữa văn bản và tạo hình ảnh khá là nhiều. Ví dụ như case study mà mình giới thiệu anh chị về cách mà làm động vật live anh chị sẽ thấy ha. Nếu như chúng ta không có cái bản ChatGPT Plus trong đây thì chúng ta sẽ không thể nào tạo những hình ảnh ở trong chính cái ChatGPT Plus này luôn. Mình sử dụng bản ChatGPT Plus này mà mình tạo hình ảnh đôi khi nó còn bị giới hạn nữa mà. Nó giới hạn hiện tại là 80 tin nhắn cho trong vòng 3 tiếng đồng hồ ha. Mình sử dụng bản Plus này đôi khi nó còn không đủ nữa, thì nói chi là cái bản miễn phí. Bản miễn phí anh chị sẽ không có tạo được hình ảnh đâu, anh chị chỉ làm được những cái đoạn văn bản, nó cũng không có mang lại cho mình cái giá trị gì hết. Khi mà mình sử dụng trong ChatGPT này mình sử dụng rất là nhiều, gần như là mình sử dụng hàng ngày luôn đó, để mà lên kịch bản cho video nè, hoặc là làm những hướng dẫn cho khóa e-learning, hoặc là support cho các học viên của mình thì mình sử dụng trong ChatGPT 4o này cực kỳ nhiều. Bởi vậy bản miễn phí không thể nào đủ được, bản trả phí nó mới có thể đáp ứng được cái nhu cầu. Đây là một công cụ mà anh chị có thể cân nhắc để mà chúng ta sử dụng bản trả phí ha. Ngoài ra khi mà chúng ta sử dụng bản trả phí chúng ta có thể sử dụng cái trợ lý ở trên điện thoại chúng ta cài cái app của ChatGPT vào thì chúng ta có thể đàm thoại được trực tiếp với lại trợ lý ảo của ChatGPT ha, nói chuyện được khá là hay ha anh chị. Anh chị có thể dùng nó để mà luyện tập tiếng Anh chẳng hạn, hoặc là chúng ta vẫn có thể sử dụng nó để mà giải quyết một số vấn đề về công việc chúng ta chẳng hạn. Nó sẽ cho chúng ta một số lời khuyên. Đương nhiên là chúng ta sẽ không thể nào chúng ta nghe 100% rồi, bởi vì không có ai hiểu được cái vấn đề của mình bằng mình hết mình cần phải hiểu cái vấn đề của chúng ta thì chúng ta mới xử lý được. Nhưng mà ChatGPT nó có thể sẽ cho chúng ta một số cái lời khuyên và một số cái idea để chúng ta xử lý được công việc đó anh chị.
Đặc biệt nếu mà chúng ta sử dụng ở trong cái lĩnh vực marketing, hoặc là anh chị sử dụng ở trong lĩnh vực mà creator, ví dụ content creator, video creator, thì ChatGPT là một công cụ mà gần như không thể thiếu được. Anh chị có thể thay thế nó bằng một số công cụ khác, nhưng mà để có một cái công cụ vừa tạo được nội dung này, vừa tạo được hình ảnh, và cũng như có cái kho GPT, chúng ta có thể tạo logo, chúng ta có thể tạo được những video ngắn, hoặc là chúng ta thậm chí có thể sử dụng Canva hoặc là một số công cụ đây, thì khá là khó có công cụ nào mà hiện tại nó tích hợp được nhiều như vậy. Nên ChatGPT là một trong những công cụ AI trả phí mà anh chị có thể cân nhắc để chúng ta nâng cấp lên ha. Công cụ thứ hai mà mình sử dụng bản trả phí đó là Midjourney. Đơn giản là bởi vì Midjourney không có bản miễn phí anh chị. Một số YouTuber khác họ thường là giới thiệu về Leonardo AI, đúng không? Họ thường không sử dụng về cái Midjourney này. Đơn giản là bởi vì Leonardo AI nó có cái chương trình là tiếp thị liên kết anh chị. Khi mà người ta sử dụng thông qua cái đường link đó thì người YouTuber đó sẽ nhận được cái phần phí hoa hồng đó ha. Bản thân ở trong Midjourney thì họ không có cái chương trình tiếp thị liên kết này, và tất cả các case study của mình hầu như là 90% mình sẽ hướng dẫn anh chị sử dụng ở trên Midjourney. Mặc dù mình làm cái việc này mình sẽ không có hưởng được cái phần trăm hoa hồng từ trong cái tiếp thị liên kết giống như là một số YouTuber khác họ giới thiệu về Leonardo AI, nhưng mà Midjourney mình sử dụng rất là thường xuyên rồi, và mình cảm thấy đây là một trong những công cụ tốt hơn trong Leonardo AI khá là nhiều, nên mình giới thiệu anh chị sử dụng công cụ này. Trong Midjourney này, nếu mà anh chị đang đắn đo về cái vấn đề mà chi phí thì chúng ta có thể sử dụng cái gói rẻ nhất ở trong Midjourney. Ví dụ như trong tài khoản này đi, mình sử dụng cái gói rẻ nhất trong Midjourney là gói 10 đô một tháng nè. Và chúng ta sẽ có cách để chúng ta nâng cấp lên bằng cách là kiếm thêm cái phần fast hour để chúng ta có thể sử dụng mà không cần phải tốn thêm chi phí. Thì mình đã có một cái video hướng dẫn đó rồi, anh chị có thể xem lại video đó ha. Chúng ta sẽ có một cái cách để chúng ta tìm thêm cái fast hour trong Midjourney để chúng ta sử dụng thoải mái hơn anh chị. Khi mà chúng ta sử dụng như vậy thì thực tế chi phí 10 đô một tháng hơn 200.000 một tháng để mà chúng ta đầu tư một công cụ để tạo ảnh gần như là tốt nhất hiện nay nó khá là tốt anh chị. Thay vì chúng ta sử dụng Leonardo AI thì chúng ta có thể sử dụng Midjourney. Đây là một công cụ cũng khá là tốt ha. Mình không có bài xích việc sử dụng Leonardo AI nha anh chị. Chỉ là mình sử dụng một số công cụ AI và mình thấy công cụ nào tốt hơn thì mình hướng dẫn cho anh chị sử dụng nhé. Còn việc lựa chọn thì vẫn là của anh chị nhé. Công cụ AI thứ ba mà mình sử dụng đó là Curly AI. Thì đây là một công cụ mới sau này họ ra mắt thôi, nhưng mà mình đang sử dụng khá là thường xuyên luôn. Thì Curly AI nó có cái gì mà mình sử dụng? Trong đây nó sẽ có tạo hình ảnh và tạo video. Nhưng mà gần như là tạo hình ảnh mình không bao giờ mình sử dụng rồi. Bởi vì tạo hình ảnh thì mình sẽ sử dụng ở trong Midjourney là nhiều hơn. Còn tính năng mà mình sử dụng nhiều nhất ở trong Curly AI đó là tạo video anh chị. Thì trong Curly AI này nó có cái gì mà mình sử dụng nó mà mình không sử dụng một số công cụ AI khác? Trong Curly AI này khi chúng ta sử dụng anh chị sẽ thấy cái gói trong đây là chúng ta cũng có thể thấy là 10 đô một tháng nè. Còn sử dụng cái gói hàng tháng như mình thì là 8 đô 8 một tháng nè. Và khi mà anh chị sử dụng trong đây chúng ta cũng không cần phải sử dụng cái gói cao nhất đâu, mà chúng ta hãy sử dụng cái gói ở mức độ vừa phải thôi. Có thể sử dụng cái gói standard cũng được, nhưng mà chúng ta sẽ tìm cách để mà chúng ta có thể kiếm thêm được cái lượng Reddit anh chị. Hầu như bây giờ một số AI nó cũng cho phép người dùng kiếm thêm cái lượng Reddit, không phải kiếm ít đâu anh chị, có thể là rất là nhiều nhé. Thì mình đã có một cái bài hướng dẫn về Curly AI này nè, để tìm thêm cái lượng Reddit này như thế nào. Có thể kiếm thêm 2-3 ngàn Reddit là chuyện rất là bình thường nha anh chị. Anh chị xem lại cái bài hướng dẫn đó ha. Và có rất là nhiều anh chị đã thực hành thành công và anh chị cũng đã kiếm được khá là nhiều Reddit ha. Khi mà mình sử dụng bản trả phí trong Curly AI này, nó sẽ khắc phục được một số nhược điểm. Thứ nhất là nhược điểm lớn nhất đó là cái watermark. Khi mà chúng ta download video về thì nó sẽ không có watermark anh chị. Ví dụ như mình click một video cho anh chị xem nhé. Chúng ta download về nó sẽ có cái tùy chọn là có watermark hoặc không có watermark ha. Nếu mà chúng ta sử dụng vào một đối thương mại thì gần như là chúng ta sẽ không có sử dụng có watermark được đâu. Chúng ta phải sử dụng không watermark thôi. Cái việc thứ hai đó là thời gian tạo. Nếu mà anh chị sử dụng cái bản miễn phí trong đây chúng ta tạo cực kỳ lâu luôn, có thể là tính bằng ngày luôn á, 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày gì đấy thì nó mới ra video 5 giây. Còn sử dụng bản trả phí thì nó sẽ tạo ra video nhanh hơn rất là nhiều. Ngoài ra cái bản trả phí khi chúng ta sử dụng mình rất là thích cái tính năng Professional Mode kết hợp với lại Curly 1.5 nè. Đây là cái bản nâng cấp rất là có giá trị trong Curly AI. Nó giúp cho Curly AI nó hiểu cái phần prompt này tốt hơn. Nó có thể tạo ra những cái video nó phức tạp hơn.
Còn một cái tính năng nữa mình cũng rất thích ở trong Curly AI đó là tính năng Motion Brush anh chị. Thì những cái tính năng này mình đã hướng dẫn cho anh chị rất là nhiều trong cái video lần trước ha, anh chị có thể xem lại ha. Công cụ AI thứ tư mà mình thường sử dụng nhất đó là Runway. Cũng đơn giản là bởi vì khi mà chúng ta sử dụng cái bản trả phí trong Runway thì chúng ta mới có thể sử dụng được cái model là Runway Gen 3. Runway Gen 3 hiện tại không cho chúng ta sử dụng cái bản miễn phí, nó chỉ cho chúng ta bản miễn phí ở Runway Gen 2 thôi. Nhưng mà giữa Runway Gen 2 và Runway Gen 3 là sự khác biệt hoàn toàn. Giống như là việc anh chị đang học tiểu học và anh chị lên ở mức đại học vậy đấy, thì nó khác nhau hoàn toàn ha. Cái chất lượng video tạo ra khác nhau hoàn toàn. Mình sử dụng cái bản Gen 3 này mình cảm thấy nó hài lòng hơn hẳn so với bản Gen 2 trước đây. Ngoài ra khi mà mình sử dụng ở trong Runway này thì chỉ có một số tính năng mà người dùng trả phí mới có thể sử dụng được. Ví dụ như cái tính năng mà anh chị thấy nè, Arc1 nè. Tức là khi mà chúng ta quay một video, chúng ta có thể biến đổi nó thành một số cái dạng khác, giống như là anh chị có thể làm một cái bộ phim chỉ với cái gương mặt của chúng ta quay và nó sẽ chuyển đổi thành một số nhân vật khác ha. Khá là hay đó. Ngoài ra nó còn một số tính năng khác, ví dụ như chuyển từ video sang video này và một số cái tính năng khác nữa thì mình cũng đã hướng dẫn ở trên cái channel của mình rồi, anh chị có thể xem lại những video đó ha. Ở trong Runway đó, nó còn vô số cái tính năng khác mà mình sử dụng nữa, ví dụ như là tính năng lip sync nè, là tính năng mà cho nhân vật nói chuyện á, hoặc là tính năng remove background. Khi mà anh chị quay một video, anh chị có thể thay thế một cái nhân vật trong đó bằng tính năng là remove background. Hoặc chúng ta cũng có thể xử lý được khá là nhiều thứ ở trong cái video chúng ta ha. Thì trong Runway này nó có khá là nhiều thứ. Đó là 4 công cụ AI trả phí mà mình thường sử dụng nhất và cái lý do mà mình sử dụng cho từng công cụ này. Đương nhiên á, khi mà chúng ta sử dụng công cụ AI trả phí á, chúng ta phải có cái lý do chúng ta mới sử dụng nó, và chúng ta cần phải có mục đích thì chúng ta mới sử dụng nó. Khi mà chúng ta bỏ tiền ra, chúng ta sử dụng một cái việc gì đấy thì chúng ta phải tìm hiểu kỹ anh chị, hiểu được là nó làm được cái gì cho chúng ta và nó có thể đáp ứng được những gì. Khi mà nó đã đáp ứng được những việc mà chúng ta đưa ra thì cái việc mà chúng ta bỏ chi phí ra, chúng ta sử dụng một công cụ hoàn toàn là hợp lý thôi anh chị. Không phải là việc gì đó nó quá là ghê gớm hoặc là nó quá xa xỉ ha. Một số tác vụ chúng ta có thể sử dụng ở trong công cụ AI miễn phí, nhưng mà một số tác vụ thì gần như chúng ta phải sử dụng công cụ AI trả phí thì chúng ta mới có thể xử lý được. Chúng ta có thể sử dụng và chúng ta có thể tạo ra cái giá trị, chúng ta tạo ra cái nguồn thu nhập từ cái công cụ AI đó. Thì cái việc mà chúng ta sử dụng nó giống như là việc chi phí chúng ta thuê thôi. Trước đây á, mình cũng rất là ưu tiên sử dụng công cụ AI miễn phí, nhưng mà mình đã bỏ lỡ qua rất là nhiều cơ hội anh chị. Bởi vì những cái cơ hội đó thì mình chỉ có thể sử dụng những công cụ AI trả phí này để mà mình làm được những cái việc đó. Mình cứ sử dụng công cụ AI miễn phí thì đôi khi nó lại không có giải quyết được cái vấn đề đó. Thì thành ra mình lại bỏ lỡ mất cái cơ hội đó, mà cái cơ hội đó đôi khi nó lại đem lại cái giá trị nhiều hơn cả cái việc mà chúng ta bỏ cái chi phí ra chúng ta sử dụng công cụ đó nữa. Đây là video mà mình chia sẻ cho anh chị để anh chị có thể có cái cách nhìn về các công cụ AI trả phí để chúng ta sử dụng được như thế nào, và chúng ta có thể có cái cách nhìn khác đi về cái việc sử dụng công cụ AI. Không phải lúc nào chúng ta cũng ưu tiên về công cụ AI miễn phí, mà cũng không phải lúc nào chúng ta cũng sử dụng công cụ AI trả phí. Quan trọng nhất là mục đích chúng ta sử dụng như thế nào, nhu cầu chúng ta sử dụng như thế nào ha. Video này mình không phải để quảng cáo cho các công cụ AI trả phí nha anh chị. Hoàn toàn sẽ không có một cái đường link tiếp thị liên kết nào phía dưới phần mô tả nha. Và mình cũng không có kiếm được một cái chi phí nào từ cái việc quảng cáo công cụ AI trả phí này hết. Nhưng mà bởi vì mình sử dụng công cụ AI này, mình thấy nó hiệu quả, mình thấy nó có giá trị, nên mình muốn truyền tải, mình muốn chia sẻ đến anh chị có thể cân nhắc sử dụng ha. Nếu mà anh chị thấy video này có giá trị cho anh chị cho mình một like, một subscribe nhé. Rất cảm ơn anh chị, và chúng ta sẽ gặp lại trong các video lần sau. Mình sẽ chia sẻ thêm các case study mới để anh chị có thể áp dụng vào công việc nhé anh chị.